Thứ ba ha, kiếm nói một cái tướng là hàng nghe tiên tử. Một tướng khá ổn. Tướng hàng nghe một tiên nữ trên trời. Right. Đi rồi. Gì trời. Đây, né con đây ra. Né con khủng bố này ra. Nó mà kéo nó mệt lắm đó. Biết ngay mà. Né ra. Né con khủng bố ra. Chịu quan to. Thế là xong rồi. Dạ. Dạ. Một màn đó màn nha. Mình cũng nghi được rằng mình sẽ bị kéo rồi. Xuống dưới giúp nào. Quay. Về đi. Tí nữa thì. Hùng nghệ không chịu về. Hùng nghệ ít máu quá. Đấy bị ngay mà. Ồ, tem mình quyết sạch tem đạch luôn rồi. Quyết sạch rồi thì farm chủ thôi nè. Ra rồi. Đưa lên. Biết ngay. Giờ đi mình đi sát mặt trường là bị chết trắng luôn. Giết nó đi. Hay quá. Nếu như mọi người coi phim thì mọi người biết là hàng nghe là chưa huy khỏi mọi người. Cho nên chưa huy khỏi bình thường. Lên chưa giấc nào.
Bọn mình quá mạnh. Ở đây biết ngay mà. Khó thỏ cha. Trời ơi trời. Quân hội đồng mình người không? Quân hội đồng luôn, 4 người luôn. Như này thấy mình nam đúng không ta? 4 à. Dracula bên này. Bây giờ muốn hội đồng mọi người. Ê chà. Càng thế nhỉ. Bật ý kiến nha. Tiêu rồi. Tiêu rồi con. Mình là xin thêm một cái chỗ nữa. Ây cha. Khó thế nhỉ. Sao tìm mình ăn hơn. Đi nha. Chung hoạt động là sao thế bạn ơi? Đi nha. Đi nha. Đi nha. Từ từ mọi người. Không gì phải vội cả, từ từ bình tĩnh. Giờ mới chơi mà. Chịu ơn mà chết rồi đây. Wow, hành ngang quá mạnh. Rồi đi luôn nha. Đi luôn nhé.
Quấy gì cái mình. Vô là phí gì tên địch. Chết nha. Vãi nồng. Cho tìm đủ mọi người. Tìm không đủ mà nó không chơi đâu. Đấy, chiến đấu. Tem không có mọi người. Hay là trước khi mình chết mình đi kéo thêm một người nữa. Rồi xong chết lại rồi con. Tiêu rồi, tiêu rồi, tiêu rồi. Em sẽ sợ được. Ổ mà này khác nữa. Rồi, thôi, win luôn thôi. Lính đã có. Không win thì hơi uổng à. Con làm cái gì? Bạn ơi. Gì đây? Cái này ơi. Win thôi. Ok, win rồi. Ok, nếu bạn thích video này đừng quên để cho mình một like, một subscribe, nếu mà chưa đăng ký thông báo mới nhất kênh mình video nhé. Cảm ơn nha. Bye bye. See you later.